Xin chào tất cả các bạn từ phía bắc của Ethiopia. Và đằng sau mình, nơi mình đang đứng hiện nay, là một sa mạc chỉ toàn đá sỏi và nắng nóng. Tại vì nơi đây là một trong những nơi nóng nhất thế giới. Và bây giờ chúng ta sẽ đi tìm hiểu và khám phá và tới cái nơi nóng nực nhất thế giới xem nó thế nào. Bây giờ mình nghĩ thế thôi mà cũng đã rất là nóng nực rồi. Ở đây giống như một vùng sa mạc và dân cư đương nhiên là rất thưa thớt. Và loại động vật chúng ta có thể thấy rất đặc trưng của sa mạc đương nhiên là lạc đà. Có rất nhiều lạc đà, có vẻ như là của những người dân sống du mục ở xung quanh đây. Và ngay ở dưới đằng kia là hồ muối, một trong những cái nơi sản xuất muối lớn nhất ở Ethiopia. Và nhiệt độ bây giờ các bạn không thể tưởng tượng được nóng mức độ nào. Cảm giác như các bạn như đang ở trong lò nướng ấy. Kinh hoàng, rất là nóng. May mà có tí gió ở đây. Đây là một góc của phong cảnh xung quanh đây. Và dưới kia là hồ muối, rộng bạt ngàn mênh mông. Và xung quanh đây dân hầu như không có, rất là thưa thớt, chỉ toàn núi đá sa mạc. Và cái nóng, các bạn thấy nhiệt độ bây giờ là 46 độ C. Và chúng ta vẫn chưa tới điểm nóng nhất ở đây. Và con đường này tiếp tục đưa chúng ta qua những sa mạc rất là rộng, tuy nhiên không một bóng người nào cả. Thứ duy nhất ở đây là cát và nắng nóng. Và tiếp theo đây là những đồng muối. Ở dưới này là toàn là muối. Ở đây đã từng là một đại dương, chắc khoảng tầm vài triệu năm trước. Và giữa cánh đồng muối Ba La Bát Ngát thì có những cái hình của núi đá như thế này. Và điều đặc biệt ở đây nữa là ở đây có một cái bể bơi nhỏ nhỏ. Và cái bể bơi giữa sa mạc này sâu khoảng 5 mét. Và bây giờ đương nhiên là sẽ tận dụng cơ hội này để xuống đây tắm. Và điểm đặc biệt của cái bể bơi nhỏ nhỏ này là nó được hình thành hoàn toàn bằng muối. Và do vậy mà đây như một cái biển chết thu nhỏ. Các bạn có thể nổi lềnh phềnh trên đây chứ không bao giờ chìm được. Nothing. Okay. Good, start. Yes, yes. Don't try to jump. Slowly down. So the border is very sharp. Be careful. It's hot. Is it hot? Ooh, I love hot. Be careful. Don't put the salt on your eyes. Good. Yeah, you float. You can't like stand up. He can float. Even if you try to sink down, he cannot. He can't. Be careful your eyes. Yeah, please. If you go in the eyes, it's dangerous? No, it's salt. Not dangerous? Not dangerous. You can't become blind from too much salt? No. But salt is painful. Sorry. I do a commando after. No, the border is very sharp, you know. Hello, my friend. Yeah. You are in the middle of the salt flats. Ethiopia.
Ethiopia, Gary. Những cái tảng muối hình thành nên những cái hình rất là ngộ nghĩnh và cũng rất là nguy hiểm. Vì những cái hình này rất là sắc nhọn và cũng rất nguy hiểm nữa. Tuy là muối, song nó rất là cứng và các bạn có thể dẫm lên nó có thể gây đến những chấn thương. Và muối ở khu vực này không phải là muối ăn. Như đã nói thì nơi đây đã được hình thành từ chắc là khoảng tầm vài triệu năm trước. Đây các bạn thấy những tảng muối rất là kỳ quái, có nhiều lớp khác nhau, xen giữa những lớp đất, lớp muối, có rất là nhiều màu, độc đáo, kỳ quái. Và đây là phong cảnh xung quanh. Một nơi có thể nói là rất là đặc biệt, một trong những nơi đặc biệt nhất không chỉ ở Ethiopia. Còn đây là cái địa hình ở đây. Cũng có muối xung quanh, bám xung quanh. Địa hình rất là gồ ghề, tuy nhiên rất là cứng và sắc nhọn. Và nếu đi tiếp thì cái sa mạc muối này biến thành một màu vàng. Mênh mông xung quanh đây chỉ một màu vàng. Rất là độc đáo và kỳ thú. Bạn đang ở một trong những điểm thấp nhất trên hành tinh chúng ta. Cái này giống như một loại bùn, cũng có thể là một loại nham thạch từ núi lửa phun ra. Cái chất này rất là rắn và cũng có rất nhiều gai góc trên đó. I mean, she was with the group, so she was for toilet hiding on the rocks. The group left the car, so she get lost of the group, so she stay like 40 minutes and she get behind her. So you cannot survive here No. 20 minutes without water. I mean, not 20 minutes, like hour. An hour. Like an hour. Như vậy ở đằng kia mấy năm trước đã có một du khách bị lạc ở đây và đã tử vong vì ở đây quá nóng và cô đấy không đủ nước để uống. Và tuy nhiên ở đây người ta cũng thêu dệt nên rất là nhiều câu chuyện, những truyền thuyết xung quanh cái chết đó. Và tên của cái khu vực này theo tiếng địa phương có nghĩa là nơi ở của quỷ. Và người dân đây quan niệm rằng ở đây có một con quỷ sống. Và cô gái trẻ đó có khả năng là nạn nhân của con quỷ đó. Ở đây là bây giờ chúng ta sẽ đi vào phần có thể nói là cái phần mà đặc biệt nhất của khu vực này. Đó là những cái tạo hình về đá, về địa chất rất là đặc biệt ở đây. Đây cũng là những cái biển muối, đã từng là cái biển muối. Và trong quá trình hàng triệu năm thì nó hình thành nên những cái màu sắc rất là sặc sỡ và những cái hình thù khá là kỳ quái. Đây các bạn thấy đây đủ các loại màu. Và theo hướng dẫn thì nhiệt độ đây có thể lên tới hàng trăm độ và rất là nóng bên trong đó. Ở đây ngoài việc đã từng là một đại dương thì xung quanh đây còn có rất nhiều núi lửa nữa. Và điều đó cũng làm cho cái nước này cũng rất là nóng. Và cái lớp trắng trắng kia vẫn là lớp muối. It's like chemical reaction.
This is amazing. Có thể nói là những cảnh có 102 vô cùng đặc biệt, đẹp, kỳ thú, độc đáo, lạ mắt. It could be like expand. Và các bạn chỉ nhìn thôi, không được sờ vào đây khả năng là sẽ bị bỏng, tại vì là nước có nhiệt độ rất là cao. The magma is Đây cũng là muối. Muối đã hình thành nên những cái hình dạng rất là độc đáo. Màu vàng rất là đẹp, chúng là vô cùng tuyệt vời. It's like Mars, yeah. Like, don't touch the water. I'm not touching. I want to see how hot. Don't touch the water. Ở đây còn có một cái hình dạng như hình ruộng bậc thang, trông rất lạ lẫm và đẹp mắt. I really do. But you know they were Israeli. Bây giờ chúng ta hãy đi lên cao, lên cái đỉnh của cái chỗ này để chiêm ngưỡng và theo dõi toàn bộ cái khu vực rất là độc đáo này. Đường lên cũng các bạn cũng phải hết sức cẩn thận, vì những cái miếng sỏi đá ở dưới chân này cũng rất là nhọn. Just walk in one line, please. One line. Follow my step. Và ở dưới đây còn có những cái hình có thể là muối, đó là những cái viên muối, những cái hạt muối tạo nên những cái hình giống như những bông hoa. Trông rất là đẹp, rất là kỳ lạ. Follow my step. Trông giống như những cái bông hoa súp lơ. Tuy nhiên, những cái bông hoa này rất là chắc chắn, rất là cứng và nhọn. Do vậy, đi phải hết sức cẩn thận, phải rón rén. Hơn nữa là khả năng là có những cái chỗ mà vẫn còn có thể là có nhũn, đất có thể bị lún xuống, do vậy mà phải đi cẩn thận để không bị tụt chân. It's like a flower, you know. It's like cabbage, not cabbage, cauliflower. Cauliflower. I'm ready to go back. Everyone is ready, I think. Okay. Đây là toàn cảnh xung quanh cái chỗ này. Đây chúng ta lại thấy những cái màu hoàn toàn khác. So if you are hungry, you have shakshuka. You have to what? You can have shakshuka. Đi vào chỗ này rất là nguy hiểm. What's that opal? Những tảng đá rất là nhọn. Và đây từ trên cao chúng ta có thể phóng tầm mắt ra những cánh đồng mênh mông, cánh đồng muối. Có một cái màu rất là kỳ lạ do thiên nhiên tạo nên.
một màu vàng. Tuy nhiên đây quả thực là rất là độc đáo và có 102. Và giữa cái khu vực nóng nhất thế giới này, các bạn còn tìm thấy những cái suối nước khoáng như thế này. Nước này đương nhiên là nước biển rất là mặn, và các bạn có thể hoàn toàn xuống đây tắm. Đây những tảng muối tạo nên hình thù rất buồn cười, trông như những cái núi lửa nhỏ. Và ngoài ra đây còn có một cái hồ, và cái mực nước ở cái hồ này sẽ phụ thuộc vào cái lượng gió trong ngày đó. Ví dụ hôm nay là một ngày gió không được mạnh lắm, do vậy mà cái nước ở đây rất là nông, không quá nhiều nước. Các bạn có thể đi dạo ở đây để massage chân. This is called Lake Asale, 116 meters below sea level. 116 meters below sea level. All this is almost shallow, it's not very deep. So the Red Sea is about 80 kilometers, Djibouti and Eritrea. Và nơi này rất là nóng, do vậy mà đêm nay bọn mình sẽ ngủ bên ngoài ở một ngôi làng của người bộ tộc Afa ở đây. Bên trong nhà rất là nóng, do vậy mà chỉ còn cách là ngủ ngoài thôi mới thoát khỏi cái nóng này. Bọn mình vừa tới một ngôi làng nằm ở giữa sa mạc. Đây là ngôi làng của những người thuộc bộ tộc Afa ở khu vực phía bắc của Ethiopia. Ở đây chỉ có hoang mạc, không có gì cả. Sỏi đá, nắng nóng. Và ở đây lác đác là có những ngôi nhà của họ sống. Đây là bộ lạc sống du mục. Ví dụ đây là một trong những túp lều mà họ dựng lên của người Afa. Hi, hello, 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 hello.
Đây bạn thấy xung quanh chỉ toàn sa mạc, sỏi đá, không có gì cả. Và ở giữa thì chơ vơ một vài ngôi túp lều, ngôi nhà. Hi. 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 Xem cô này cô đang ăn gì cho con. Food. Bread. Bread. Bánh mì. كل كمس عن كلام كبير باهي تاكو عسل يا من هكا Hi, hello. Đây là trò chơi của mấy em bé sống ở sa mạc. Có quả bóng cũng đã hỏng hết rồi. Và mấy trò, có vẻ trò xây dựng của mấy em bé này. Trong điều kiện hết sức khắc nghiệt này, và ở đây cũng có và thật khâm phục những người dân sống ở đây. Trong cái điều kiện hết sức khắc nghiệt mà họ vẫn tìm cách sống được. Đằng xa kia các bạn có thể thấy là một vài ngôi nhà, ngôi túp lều. Và tận xa kia nữa lại có một vài ngôi nhà nữa. Và bên cạnh đây lại có một vài ngôi nhà. Chúng là rất là thưa thớt và rải rác. Và đằng này nữa. Và tổng cộng đây có khoảng tầm 20 ngôi nhà tạo nên một ngôi làng nhỏ. Nước nọ đây là một thứ rất là đáng quý. Và ví dụ như cô này chẳng hạn, cô phải đi rất là xa để lấy nước. Để chúng ta sẽ vào bên trong một ngôi nhà người dân ở đây để xem bên trong thế nào. Nhà cũng đơn giản để họ dựng bằng những thanh gỗ, rồi lợp bằng một tấm cói. Về đêm mọi người chủ yếu được ngủ bên ngoài trời, vì bên trong cũng còn rất nóng. Vật nuôi đây chủ yếu hình như là chỉ có lừa. Bên kia cái hố này còn một ngôi làng nho nhỏ nữa, khoảng tầm gần chục hộ gia đình. Ở dưới này là một cái vách ngăn cái hố mà chủ yếu là chai lọ, chắc là chai nước họ đã sử dụng mà họ vứt bỏ xuống đây rất là nhiều, biến thành thùng rác. Công dụng nữa của chai lọ